Hey, xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với channel của mình. Trong video clip ngày hôm nay thì mình sẽ tiếp tục cái series chinh phục Warpath tập 5 dành cho những cái bạn mới chơi. Cụ thể chủ đề của ngày hôm nay đó chính là tìm hiểu về các đơn vị xe tăng, các ký hiệu ở trong trò chơi game và các phe có được ở trong trò chơi Warpath này. Ok, rồi thì đầu tiên anh em đang được nhìn thấy cái hoạt cảnh xe tăng của mình đang chiến đấu với cái lũ binh đoàn hắc quả để nhận được cái phần thưởng này nhá. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ xem cái hệ thống đơn vị của Warpath nó được tổ chức như thế nào. Trước tiên thì chúng ta muốn có các đơn vị thì bạn cần phải vào trong cái nhà máy vũ khí này và chiêu mộ nó ra. Để sở hữu được các đơn vị thì chúng ta sẽ cần phải có các cái thẻ bạc và thẻ vàng. Anh em hay gọi là thẻ chiêu mộ bạc và thẻ chiêu mộ vàng. Thế thì chúng ta sẽ có hai loại sử dụng. Cái thẻ chiêu mộ bạc thì chúng ta sẽ mở ở mức bình thường là có thể chiêu mộ ra được tất cả các đơn vị của ba phe, và thẻ chiêu mộ vàng thì sẽ mở ra tương ứng với từng phe như thế này. Và tỷ lệ của nó thì anh em có thể xem được các tỷ lệ ở đây. Với những cái đơn vị mà nó có viền màu vàng này, đây là những đơn vị mà 5 sao, chiêu mộ ra đã được 5 sao rồi. Ok, đó, đấy là cách để chúng ta sở hữu các đơn vị. Còn bên trong trò chơi game này chúng ta có các đơn vị thuộc loại nào. Trước tiên anh em có thể vào trong cái nhà máy phân rã này để chúng ta có thể xem các cái của các đơn vị nó như thế nào. Ok, thế thì trước tiên khi anh em mới chơi trò chơi game, chúng ta sẽ có các đơn vị về di sản. Và trước 180 ngày thì chúng ta chỉ sở hữu được các đơn vị này thôi. Và hiện tại trong trò chơi game Warpath chúng ta sẽ có 3 phe, tất cả phe thứ nhất là đảng trật tự, chúng ta có cái màu con nền màu xám, màu đỏ, anh em hay gọi là phe đỏ, tương ứng với cái việc là đơn vị này là của phe Nga. Nhiều người chơi gọi đây là phe đỏ. Đấy, còn trong game thì nó gọi là đảng trật tự. Cái phe thứ hai có màu xanh là Liên minh tự do. Nhiều người ví đây là phe Mỹ. Đó, có nền màu xanh, anh em phân biệt cái nền màu xanh, và đặc trưng của sơn xe của các đơn vị này nó đều có nền màu xanh. Đấy. Và cái phe thứ ba là màu xám, chúng ta nhìn cái nền màu xám của nó ở đây. Đấy, đặc trưng của nó là quân đội đều có màu xám hết, và nhiều người gọi đây là đơn vị của phe Đức. Trong trò chơi game này nó là đơn vị của sư đoàn tiên phong. Ok, vậy thì chúng ta sẽ có 3 cái phe cơ bản như thế này, và mỗi phe nó sẽ có những cái đơn vị đặc trưng của từng phe. Ví dụ phe của đảng trật tự màu đỏ sẽ có cái dàn phóng tên lửa, đấy, rocket launcher. Phe xanh là Liên minh tự do hay còn gọi là phe Mỹ, chúng ta sẽ có chiếc xe tăng hạng nhẹ. Và phe xám hoặc là sư đoàn tiên phong hay còn gọi là phe Đức, chúng ta sẽ có là super heavy tank, tức là một chiếc đơn vị xe tăng hạng siêu nặng, và ngoài ra nó còn có thêm một cái đơn vị xe tăng pháo chống tăng nữa. Ok, đây là hai cái đơn vị đặc trưng của cái phe xám. Thế thì mỗi cái phe này chúng ta sẽ có điểm đặc trưng là gì? Ở trong này hệ thống phe nó sẽ có 3 phe như này, và mỗi cái phe nó sẽ có một cái đặc trưng riêng của từng phe mà chúng ta có thể kiểm tra. Ví dụ Liên minh tự do thì nó sẽ có khả năng là búp thêm các cái phần về hỏa lực lên đến 2,5% và tốc độ chạy của đơn vị lên đến 2,5%. Phe của sư đoàn tiên phong thì sẽ tăng cường hỏa lực lên 2,5% và độ bền lên đến 2,5%. Còn của đảng trật tự thì sẽ được búp về độ bền lên 2,5% và tốc độ chạy là 2,5%. Đây chính là đặc trưng của từng phe. Được chưa? Ngoài ra chúng ta còn có một cái khái niệm nữa là búp phe. Búp phe chính là cái phần mà anh em đang được nhìn thấy ở đây, chính là cái mục này. Đấy. Cứ mỗi lần chúng ta nghiên cứu, chúng ta mở khóa, chúng ta chiêu mộ đơn vị là chúng ta sẽ có khả năng unlock các cái mức này, và đến một mức cụ thể chúng ta sẽ được hưởng lợi về sát thương và kháng sát thương khi chúng ta triển khai các đơn vị ở trong các trại lính hoặc là nhà chứa máy bay. Thì hiện tại ở đây chúng ta có 5 cấp độ. Ở cấp độ số 5 là chúng ta sẽ được yêu cầu là phải triển khai 6 đơn vị của một phe vào trong cái trại lính hoặc là nhà chứa máy bay, thì sẽ được hưởng lợi là 18% sát thương và 18% kháng sát thương nữa. Và toàn bộ cái phần hiệu ứng có lợi này nó sẽ được cộng dồn. Điều đó có nghĩa rằng trong một cái căn cứ của chúng ta có 8 vị trí. Đây là 1, 2, 3, 4, 5. Đấy. Và 3 vị trí máy bay nữa là chúng ta có khả năng kích hoạt được cái hiệu ứng là liên quan đến 6 đơn vị của một phe
Đấy, là sẽ được 18% và 2 đơn vị của một phe nữa là 2% nữa là chúng ta sẽ được là 20% cộng dồn vào. Và cái điều này nó áp dụng cho tất cả các đơn vị có ở trong trại lính cũng như là trong nhà chứa máy bay. Điều đó có nghĩa rằng là gì? Bạn chỉ cần triển khai các đơn vị vào trong các ô trại lính này, bạn không cần phải huấn luyện hoặc thậm chí không cần phải đưa ra chiến trường này mới được áp dụng. Chúng ta chỉ cần triển khai nó ở mức độ level 1 cũng được, level 2 cũng được và level 5 cũng được. Thậm chí chúng ta không cần huấn luyện nó lên 25 đơn vị lính này. Bạn chỉ cần triển khai nó vào trong trại lính là đã được tác dụng, được không? Và chúng ta có một cái điểm lợi nữa của từng đơn vị, đó chính là cái cấp bậc của đơn vị. Nếu như chúng ta để ý các cấp bậc của đơn vị này, ở đến cấp bậc số 6 nó sẽ tăng cường về phần nghiên cứu và cấp bậc số 7 sẽ tăng cường về tốc độ huấn luyện, được chưa? Tức là chúng ta chỉ cần triển khai các đơn vị bậc 7, bậc 8 đó là nó sẽ được hưởng về tốc độ huấn luyện của các đơn vị vào trong cái phần trại lính này nhé. Đấy, thế thì như mình đang ở đây, mình đang triển khai là một cái đội hình gồm có 4 đơn vị lục quân của Sư đoàn Tiên phong, một chiếc xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự do. Còn máy bay thì mình sẽ triển khai 2 chiếc máy bay của Sư đoàn Tiên phong và một chiếc máy bay của Liên minh Tự do. Giống như thế này là chúng ta đang có một cái phần hưởng lợi, hiệu ứng có lợi là 20% sát thương cộng với 20% kháng sát thương nhé. Đấy, thứ nhất là liên quan đến phe và đặc trưng của phe cũng như là về buff phe. Ok, cái phần thứ hai là các ký hiệu ở trong trò chơi và các ký hiệu khi mà chúng ta giao tiếp với những người chơi khác nhau ở bên ngoài. Thì trước tiên chúng ta có hình biểu tượng bộ binh là hình cái mũ cối ở đây, và đơn vị xe tăng hạng trung là nó sẽ có biểu tượng chữ M ở đây. Khi một người chơi nhắn tin chữ M tăng có nghĩa rằng là chúng ta đang ám chỉ một chiếc đơn vị xe tăng chiến đấu hạng trung. Đấy. Hoặc là H tăng là đơn vị xe tăng hạng nặng, hoặc là dàn phóng tên lửa, người Việt chúng ta hay gọi là BM. Đấy. Còn đội Tây, những người nước ngoài họ hay gọi là RL, với viết tắt của chữ R và chữ L đây, tức là Rocket Launcher. Đấy. Hoặc pháo thì sẽ có tên là AT. Đó. Diệt tăng thì chúng ta có thể viết tắt bằng từ DT là diệt tăng, hoặc là các người nước ngoài thì sẽ viết tắt bằng cái chữ cái TH là Tan Hunter, đúng không ạ? Tương tự như loại Fighter là ám chỉ về là tiêm kích, còn Bomber là sẽ ám chỉ về máy bay ném bom. Ngoài ra thì chúng ta đối với cái phe Sư đoàn Tiên phong chúng ta còn có đơn vị nữa là Anti-Tank Gun, tức là pháo chống tăng. Chúng ta có thể viết tắt nó là ATG, đó. Còn Super Heavy Tank chính là đơn vị SH, đây nó có chữ SH ở đây này, đó, biểu tượng ở đây nhé. Thế thì khi mà chúng ta giao lưu ở trong trò chơi hoặc là đọc ở trên diễn đàn, các bạn sẽ thấy nhiều người chơi viết tắt, thì chúng ta cũng đừng có bỡ ngỡ mà chúng ta có thể vào phần cẩm nang này để kiểm tra xem là đơn vị đó là đơn vị nào nếu như chúng ta không quen. Ok, lên đến đơn vị hiện đại thì chúng ta sẽ có thêm một cái biểu tượng nữa, đó là Helicopter, ám chỉ đấy là trực thăng, và MBT, MB đây chính là chữ MB, MBT Main Battle Tank, tức là xe tăng chiến đấu chủ lực. Đó, thì khi mà chúng ta viết tắt là MBT thì những người chơi sẽ ám hiểu là đây chính là đang nói về đơn vị xe tăng chiến đấu chủ lực nhé. Tất cả như vậy. Đối với phe Liên minh Tự do thì chúng ta sẽ có là L-Tăng, tức là xe tăng hạng nhẹ. Đấy, L-Tăng là xe tăng hạng nhẹ anh em nhé. Đấy, còn ngoài ra thì những đơn vị khác ở hiện đại khác nó đều giống như là các đơn vị di sản, thì mình không có gì để bàn ở đây nữa cả. Ok, rồi liên quan đến đội hình ở trong trò chơi game này là do nó gì? Nó có rất nhiều các đơn vị xe tăng. Nhiều khi là bạn quan tâm đến cái phần tên này, thành ra là các bạn bị rối. Đó, thành ra là các bạn bị rối. Nhưng mà các bạn cứ để ý ở đây, chúng ta chỉ cần quan tâm đến dòng xe tăng của nó thôi. Ví dụ mình đang quan tâm đến dòng xe tăng hạng trung, chứ mình đừng quan tâm xem tên nó là cái gì. Đấy là cái nhất. Cái thứ hai là bạn chỉ cần quan tâm xem số sao mà bạn đang có là bao nhiêu. Ví dụ như ở đây mình đang có là 7.1 sao, đây là 7.2, đó, còn đây là 7.0. Chúng ta cứ đếm từ đơn vị đầu tiên là 5 sao, đây là 4 sao, đây là 4 sao.1, hay còn gọi là 4.1, đây là 5 sao, 5.1, đây là 6, 6.1, tương tự như vậy nhé. Thì mình chỉ cần quan tâm là dòng xe tăng là xe tăng gì, đây là xe tăng hạng trung, và số sao của xe tăng đó, chứ mình không cần quan tâm xem tên của chiếc xe tăng đó là gì nhé. Bởi vì tên như thế này thì nhiều khi các bạn mới chơi thì chúng ta sẽ bị ngộp, và như vậy là rất khó để có thể tiếp cận được trò chơi. Do cái tính đa dạng của tên xe tăng cũng như chủng loại xe tăng, nó khiến cho bạn có chút bối rối, nhưng các bạn đừng quan tâm xem nó là cái gì, mà hãy quan tâm xem nó thuộc dòng xe tăng nào. Ok,
Rồi, thế thì ở đây chúng ta sẽ chỉ có mấy cái dòng xe tăng cụ thể của 3 phe. Cho nên là nếu như bạn mới chơi, sau đó bạn sẽ tìm hiểu, bạn sẽ thấy là nó cũng đơn giản thôi. Ok. Rồi, và mình nhìn thấy rất nhiều người hỏi về đơn vị hoặc là hỏi về cách sắp xếp lựa chọn đơn vị cũng như là đội hình. Thì xin thưa với bạn là trong trò chơi game Warpath này nó không có một đội hình cụ thể cũng như là đội hình bá đạo nhất hoặc là thậm chí là một đội hình hoàng kim mà tính đến thời điểm hiện tại là nó không có. Cho nên là cái này nó phụ thuộc vào lối chơi của bạn là gì, độ may mắn của bạn ra làm sao và khả năng đầu tư của bạn đến đâu mà chúng ta có thể đầu tư được đội hình của mình đến đó. Còn như hiện tại của mình thì chỉ có một đơn vị duy nhất là mình chơi xe tăng chiến đấu chủ lực của Liên minh Tự Do hết, không còn cái quan tâm đến cái gì khác. Ok, đó nhá. Rồi thì đây là cái tiếp cận cơ bản dành cho những người mới chơi, còn những anh em mà đã chơi lâu rồi thì có thể bỏ qua video clip này. Rồi, còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.